Chào mọi người, hôm nay là một ngày cuối thu, nắng rất là vàng, rất là đẹp, trời khá là trong. Đó, thế thì hôm nay thì Nghĩa và bé Khoa trong nhà đó sẽ tiếp tục công cuộc đẩy đất để làm hai cái luống rau bên ngoài nhà lưới mọi người. Cái khu vườn ngoài nhà lưới mọi người thì Nghĩa đã hoàn tất xong cái vụ mùa hè rồi, bây giờ là phải chuẩn bị đất lại để trồng rau mùa đông. Tại vì mùa hè đó thì trồng rau xong thì nó hút hết mấy chất dinh dưỡng rồi, cho nên bây giờ là phải bắt đầu là chuẩn bị đất lại, nếu không thì trồng rau nó sẽ không có tốt. Bây giờ thì mọi người theo chân của Nghĩa nha. Giới thiệu với mọi người, đây là bé Khoa. Khoa năm nay 20 tuổi. Khoa học hành rất là chăm chỉ. Khoa làm việc cũng rất là hăng say. Mọi người giống như Khoa nha. Còn kế bên Khoa đó là cái đống phân xanh phân chuồng mà Nghĩa đã mua và nhờ xe tải người ta chở về, đổ một đống trước cửa nhà. Nghĩa đã vận chuyển vô trong cái nhà lưới rồi, như là ở video hôm trước mà các bạn đã coi rồi đó. Còn hôm nay thì nó vẫn còn một đống như thế này. Một mình Nghĩa thì Nghĩa không biết phải làm sao cho hết, cho nên thôi kêu Khoa ra làm phụ, chứ nếu không là chắc chết quá. Trong 4 năm qua đó thì năm nào Nghĩa cũng đợi tới ngày sinh nhật của Nghĩa. Nghĩa order khoảng 3-4 khối phân xanh phân chuồng vậy đó, đem về, tức là ngày hôm đó tự thưởng cho mình bằng cách là đẩy mấy cái phân đó từ phía trước ra phía sau để làm cho cái đất đai trong vườn nó màu mỡ hơn. Năm nay thì thay đổi kế hoạch, làm sớm hơn mọi năm. Nhà của Nghĩa thì có mấy cái bậc tam cấp giống vậy nè, cho nên là đẩy xe rùa lên trực tiếp không có được, phải dùng một tấm be để làm cái đường dẫn, rồi sau đó mới đẩy xe rùa lên thì mới lên dốc được. Mém tí xíu nữa là lật xe. Hên là gồng lại kịp, chứ không hên là lật luôn rồi. Mới có chuyến xe đầu tiên thôi nghe, phải đầu xuôi đuôi móc lọt nha. Ôi, hôm qua con làm rơi hết hồn nha. Cái dốc bên đây nó hơi bị cao mọi người, rồi cái mặt đất ở bên dưới nó cũng không có được phẳng nữa, cho nên đặt tấm be vậy đó, nó cứ gập ghềnh nè, đẩy cái xe rùa lên cái nó trật cái rồi tấm be nó lật ngang luôn. Thế thôi Nghĩa quyết định là thôi đi đường cũ, tính đi đường tắt mà thôi không thành thì giờ phải đi đường cũ, chứ biết sao giờ. Hơi lâu hơn tí nhưng mà cho nó an toàn. Mọi người có thấy cái đám cây xanh xanh ở phía xa xa đó không? Đó là cái đám đậu Hà Lan đó mọi người, snow pea đó. Nghệ gieo nó sau khi mà hái bắp xong đó, cái giờ nó mọc lên vậy đó, nhìn xanh luôn, nhìn rất là đẹp luôn, cho nên Nghĩa cũng không có nỡ nhổ nó đi. Bây giờ thì hai cái luống rau thì bị gián đoạn bởi vì có một cái bụi cây chen giữa như thế, là kệ chứ biết sao giờ. Vậy là dành nguyên cả buổi chiều để đẩy cái phần compost từ phía trước ra phía sau đó mọi người. Yeah. Một đống luôn, mệt cực chết. Đâu phải có mình Nghĩa mần đâu, có con bé ở chung nhà nó mần đó, thằng Khoa đó, chứ không chắc không biết khi nào mới xong.
Bây giờ thì Nghĩa sẽ bắt đầu là dàn cái này ra cho nó bằng phẳng lại. Rồi chắc có lẽ là sẽ để cái này khoảng thời gian 1-2 tuần gì đó rồi mới có thể trồng được. Nếu không thì bây giờ thì cái compost này thường thường là người ta sẽ có trộn tro trong đó, cho nên là nó sẽ mặn. Nếu mà trồng cây xuống thì cây nó sẽ có thể là bị chết, cho nên là phải để cho nó lắng xuống cái đã, mình tưới nước cho nó lắng xuống rồi sau đó mới trồng cây lên được. Mọi người thấy điệu nhảy trên luống rau của tôi như thế nào? Có chuyên nghiệp phải không? Không khác gì hát cải lương thần nữ dân ngũ Đinh Kỳ đúng không? Tôi phải leo lên đó dậm như vậy đó để cho đất nó dẻ xuống bớt á mọi người. À, tại vì nếu mà cái đất nó không có chặt á, thì trồng cây nó cũng không phát triển tốt được đâu. Còn bây giờ thì tôi phải tháo cái bộ khung mà hôm trước tôi đã dựng lên để giúp cho mấy cây cà nó đứng thẳng đó. Đó, có mấy cây thôi mà cà bụi mà không xong luôn á. Ba ba ơi là ba đứng đắn đi xíu được không? Ba già rồi mà. Xin lỗi, ba hơi bị quá khích, mốt ba không làm vậy nữa. Tôi lại tiếp tục cái công đoạn đào bới cái đống đất rồi mọi người. Riết là tôi cảm thấy hình như tôi giống con Luna với con Soleil luôn hay sao, tối ngày cứ bươi đất suốt à. Công nhận cái đám compost này á, khi mà để chung như thế này là một đống nó nhiều quá mọi người, nó nóng ghê luôn á. Tức là những cái chất hữu cơ nó phân hủy á, thì nó tạo ra nhiệt á, nóng lắm. Xong bài ca bươi đất thì bây giờ tiếp tục lại điệu nhảy trên luống rau để cho đất nó dẻ xuống. Sau khi mà hai luống rau đã ra hình ra dạng rồi thì Nghĩa bắt đầu tưới nước lên. Cái việc tưới nước này á, nó làm cho hai luống rau dẻ xuống, rồi nó cũng làm cho cái độ mặn trong đất trôi đi bớt. Làm nông bên Việt Nam thì thường thường là phải tháo chua rửa mặn đúng không? Chắc tôi cũng vậy luôn á. Bây giờ đã là mùa thu rồi, nên sáng sớm thường có rất là nhiều sương mù. Sau khi sương mù tan đó thì mặt trời nó mới lên. Rồi thường thường á, thì Nghĩa thấy là những ngày nào mà có sương mù buổi sáng nhiều á, thì cái ngày đó lại là nắng ấm. Còn hôm nào mà sáng mà không có sương mù á, thì có thể là trong ngày hôm đó sẽ lại có rất là nhiều mây hoặc có thể mưa nữa. Và đúng như là Nghĩa dự đoán, ngày hôm nay là một ngày đẹp. Sau khi sương mù tan đi thì mặt trời ló dạng và bầu trời xanh ngắt. Thế là Nghĩa là lò mò ra ngoài vườn tiếp tục làm hai cái luống rau. Hôm nay thì Nghĩa sẽ đào cái rãnh xung quanh cái luống rau. Thứ nhất á, là để cho có mưa thì nó sẽ tụ nước lại đó. Thứ hai nữa là nó sẽ tạo một cái biên giới cho cái luống rau với lại những cái loại cỏ xung quanh. Nếu cái cây cỏ nào đó mà nó đi qua khỏi cái biên giới là nó sẽ bị chặt đó. Bây giờ thì mọi người cùng theo dõi Nghĩa làm việc ngày hôm nay nha.
tôi hình như là theo chủ nghĩa hoàn hảo thì phải á mọi người. Cho nên tôi nhìn thấy cái gì đó mà cong cong vẹo vẹo tôi bực mình lắm. Cho nên là làm cái luống rau này tôi phải căng cái dây cho nó thẳng đó. Và sau khi căng cái dây xong rồi thì đào nó thẳng băng luôn, thấy không? Vậy là 2 luống rau coi như là đã tạm ổn rồi đó. Bây giờ tôi tưới nước tiếp tục trong vòng 1 tuần để rửa mặn mới được trước khi trồng cây. Sau 1 tuần tưới nước thì chắc là cái độ mặn trong đất nó cũng đã giảm rồi. Thì hôm nay Nghĩa quyết định là sẽ ra bứng mấy cây cải ra trồng. Thì cải nó sẽ có cải bẹ xanh và cải làm dưa. Thì Nghĩa sẽ trồng một nửa là cải bẹ xanh, một nửa là cải làm dưa trên một luống rau để xem coi nó phát triển cái làm sao. Còn cái luống kia thì Nghĩa sẽ trồng những loại khác, có thể là cải xà lách nè, có thể là hành nè, có thể là tần ô nè. Đó, mấy cái loại rau mùa đông mà nó sống được. Còn mấy cái loại cải giống như kiểu là bắp cải hay này kia nọ thì chắc là trồng bên trong, tại vì thường thường mấy con sâu á nó hay tấn công mấy cái loại cải đó lắm. Mà không biết sao mùa đông mà mấy con bướm nó vẫn sống được, vẫn đẻ trứng nha. Nó sống dai dữ lắm luôn á. Trước khi trồng cải con xuống đất đó thì Nghĩa có bón một ít phân đạm hữu cơ. Thì hy vọng là cái loại này nó sẽ giúp cho cái cây nó phát triển nhanh hơn. Thật ra nó là blood and bone đó mọi người. Nghe nói nó là tốt cho rễ, rồi tốt cho cái sự phát triển của cây, cho nên là Nghĩa thường xuyên bỏ vậy. Và cái trải nghiệm mà Nghĩa đã có thì cảm thấy rằng cái phân này tốt. Tại nó phân hữu cơ, nó cũng không có nóng cho cây, nó không làm chết rễ. Đó, thì coi như là mình giúp cho cái cây đó nó có một cái sự khởi đầu hoàn hảo ha. Thôi mọi người chịu khó ngồi xem Nghĩa trồng rau nha, đến cuối clip luôn ha. Nghĩa hy vọng rằng cái không khí bình yên của chiều hôm nay nó cũng sẽ giúp cho mọi người có được sự bình yên trong tâm hồn sau những giờ làm việc vất vả. Vậy là xong, Nghĩa đã trồng xong một luống rau rồi. Và Nghĩa đã dùng nước mưa để tưới cho nó. Nước mưa rất là tốt cho các loại rau cải. Mình có tưới nước phun tên đó, nước máy đó, nhiều đến cỡ nào đi nữa thì nó vẫn không tốt bằng nước mưa. Đó là lý do vì sao mà Nghĩa đã mua mấy cái thùng để đựng nước mưa đó về, có bao nhiêu mưa là hứng hết. Tôi không có giăng dây, nhưng mà trồng cải nhìn nó vẫn thẳng hàng, mừng hết sức luôn à. Chứ nếu mà siêu siêu vẹo vẹo chắc bực mình lắm luôn á. Video ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Nghĩa cảm ơn mọi người đã xem đến phút cuối. Mọi người nhớ like và subscribe kênh của Nghĩa nha. Nghĩa xin cảm ơn và chúc mọi người nhiều sức khỏe.